Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay thì tiếp tục chúng ta sẽ tìm hiểu về cách lập giá trị lớn nhất và trả về tiêu đề cầu. Ví dụ như chúng ta có một danh sách các học sinh với các môn toán, môn học và chúng ta cần phải lập ra cái môn nào, chúng ta sẽ tìm cái môn nào của từng bạn có cái số điểm cao nhất hoặc là số điểm thấp nhất. Ví dụ như bạn Phan Hà Linh thì chúng ta có dành phần 1 thì chúng ta có môn hóa là được 10 điểm, như vậy số cao nhất của bạn là môn hóa. Hoặc là số thấp nhất là chúng ta có điểm môn quốc phòng là 4,62 điểm, thì 63 điểm thì số điểm đó là thấp nhất. Hoặc là bạn Nguyễn Đức Trọng dòng số 10 thì chúng ta số thứ tự 10 thì chúng ta có số điểm là cao nhất là môn công dân, đó là 9,25, và số điểm thấp nhất đó là môn của như là môn sử thì 5 điểm 25. Như vậy để lập danh sách tên môn học, lập danh sách của tìm cái môn học của các bạn này, nếu mà số chúng ta có một danh sách rất là dài thì chúng ta có thể khó khăn trong cái việc tìm kiếm để môn học. Thì hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn cách để chúng ta tìm hiểu. Thì chúng ta có thể là tạo ra một cái công thức XLOOKUP index để chúng ta tìm. Đó là chúng ta index là chúng ta sẽ tìm theo từng dòng, đó là cái index của dòng này chúng ta sẽ trả về cái môn học, đó là dòng đầu tiên là từ C1 đến là 1 là chúng ta sẽ lấy cái tên tiêu đề là chúng ta cần trả về môn học là chúng ta cần. Thứ hai là chúng ta lại lấy số dòng số 1 là cái dòng số 1, tức là dòng một dòng duy nhất là cái dòng đầu tiên, thì chúng ta cần phải tìm là sử dụng map. Map này là chúng ta tìm cái cột nào chúng ta có số dòng cao nhất. Ví dụ như trong này chúng ta cần cái điều kiện của map là chúng ta sẽ là map của L2 đến C2, đó là C2 đến L2, đó là map của dòng 2 này của bạn Linh này. Thì cái map này của bạn là map là cột 10, tức là cái tìm cái 10 trong cái của là 2 này là nó nằm số cột cái bao nhiêu, thì chúng ta sẽ tìm thấy cái cột map của này là chúng ta sẽ tìm thấy là cột thứ 3 của từ danh sách. Đây chúng ta thấy là nó trả về cột thứ 3 trong danh sách, đó là môn, ví dụ vài môn hóa. Như vậy chúng ta sẽ tìm được cái index của nó là và nó trả về tiêu đề của môn hóa. Tuy nhiên cái hạn chế của cái sử dụng công thức này là nó không trả về hàm mảng và chúng ta phải kéo xuống. Thì nếu về cái các báo cáo mà chúng ta cần cái dữ liệu động thì chúng ta thay đổi, thì chúng ta phải thay đổi công thức kéo và chúng ta cần kéo xuống. Như vậy nó một cái hạn chế trong cái công thức này là nó phải cần kéo xuống, là nó tốn nhiều mất công, và cái khi mà dữ liệu động là nó sẽ không thay đổi theo. Thứ hai là chúng ta sẽ cần, nếu chúng ta muốn dữ liệu mà nó tự động có dẫn điều chỉnh theo cái dữ liệu thì chúng ta cần phải sử dụng công thức mảng. Mà công thức mảng ở trước đây trong cái hòm mà trước năm 2013 thì chúng ta để làm việc này thì chúng ta sử dụng tốn rất là nhiều cái công thức, mà tôi xin giới thiệu đây là một công thức là cũng là trả về là tiêu đề và trả về mảng. Thì do cái đặc thù của hàm match này nó không trả về mảng, không tìm theo mảng được, và nếu không công thức mảng thì nó vẫn tìm match của cả một cái mảng, cho nên nó phải lồng ghép rất là nhiều công thức. Thì để mà làm được cái công thức này thì các bạn phải có trình độ chuyên sâu hơn. Thì cái này thì chắc bạn có để các bạn tôi giới thiệu qua để các bạn tìm hiểu cách làm. Thì hôm nay thì chúng tôi xin giới thiệu các bạn cách rất là đơn giản để tra hàm match. Thì cái hàm match này chúng ta sẽ sử dụng trong cái này, thì chúng ta đã sử dụng cái hàm match, nó sử dụng cái hàm Bayrow. Như Bayrow là tôi đã giới thiệu các bạn trong cái bài là 019, cái video 019, thì chúng ta có thể tìm trong cái hàm này thì chúng ta làm. Thì trong này hàm Bayrow tôi sử dụng thêm cái hàm filter để chúng ta làm cái mảng là từ C2 đến L. Khi cái cột B này nó là phát rỗng thì tôi loại bỏ đi những dòng rỗng vào phía dưới, tại vì ví dụ như nhiều doanh nghiệp không có cái danh sách cái lao động đi là cả ví dụ như tầm 2.000 người, thì chúng ta xuống lọc ra chúng ta sử dụng tới ô cuối cùng thì nó rất là dài và chúng ta gây là nạn công thức, thì chúng ta chỉ sử dụng thêm cái filter nó để lọc cái danh sách là có rỗng thì nó nhẹ hơn, tốc độ nhẹ hơn. Thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng hàm lambda ở đây chúng ta đặt tên đây là x ở đây có thể đặt tên là điểm cũng được, điểm của các bạn.
Sau đó chúng ta sẽ sử dụng hàm index để chúng ta làm giống như index tôi đã nói ở cái cột cách màu chúng ta index chúng ta vẫn như vậy, nhưng mà ở đây chúng ta có thể để màu hoặc không để trống cũng được, nó vẫn hiểu là trống. Nhưng mà quan trọng ở đây là chúng ta hàm mask này chúng ta sử dụng mask này chúng ta sử dụng cái mask là nó phân cột tìm theo điểm, tức là nó sẽ tìm theo cái dòng của cái dòng bay râu nên hắn tìm từng dòng và nó trả về kết quả. Thì ở đây nó sẽ từng dòng, ví dụ như dòng mask của dòng điểm này là dòng điểm dòng thứ hai thì nó sẽ trả về kết quả là 10. Ví dụ như dòng thứ 3 trong số thứ tự thứ hai nó thì sẽ trả về kết quả là 9,5. Như vậy tùy từng theo cái vị trí nó sẽ trả về, và đây chúng ta phải lấy theo cái tên điểm. Thì đó là cái và trả về không này là tiền chính xác, thì chúng ta như vậy thì chúng ta sẽ enter thì nó sẽ trả về luôn cả một mảng. Chúng ta thấy cái công thức mảng này nó là rất là nhanh chóng. Thì để làm cái này bài này thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết về làm cái hàm này. Thứ nhất, đầu tiên chúng ta qua cái link file, nếu chúng ta sẽ tải về cái link để chúng ta quét mã QR code này để chúng ta tải về link để chúng ta tìm hiểu. Thì chúng ta qua cái sheet file link này chúng ta quét mã QR code để chúng ta tìm hiểu cái file. Thì chúng ta sẽ tìm qua trong cái công thức tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm. Đầu tiên chúng ta sử dụng hàm bay râu thì chung như bài video 019 tôi đã giới thiệu. Thì đầu tiên chúng ta muốn tìm cái mảng nào thì chúng ta phải lấy cái mảng đó từ B2 đến L, L là 1. Thứ hai chúng ta sử dụng hàm lambda và chúng ta đặt tên này là tên điểm số để chúng ta thành điểm số cho chúng ta dễ hiểu. Thứ ba nữa là chúng ta sử dụng là hàm index chúng ta cần trả về cái gì? Trả về tiêu đề cột là chúng ta lấy từ C1 đến C đến L, C1 đến L1. Chúng ta cần tìm C1 đến L1 đó. Tiếp theo nữa là chúng ta cần tìm hàm số dòng của trong cái hàm index, thì hàm trả về thì chúng ta bỏ trống không được, tại vì số cầu chúng ta cần trả về là chúng ta cần tìm mask của cái gì, cái chúng ta tìm mask giá trị lớn nhất là mask của cái gì, cái điểm số đó. Thứ hai là chúng ta điểm số này, mask của điểm số này chúng ta tìm ở đâu? Chúng ta khóa lại cái mask điểm số này chúng ta đâu? Chúng ta tìm trong cái mảng điểm này từ C2 đến L2, như vậy mask tìm trong cái điểm số. Như vậy chúng ta xong cái này chúng ta sẽ tìm là chúng ta cần tìm chính xác hay không, chúng ta trả về không là tìm chính xác. Xong đó là chúng ta enter, chúng ta khóa lại và chúng ta enter. Đó, chúng ta thấy đó là kết quả là như vậy, nó đã đúng trong cái hàm này. Chúng ta sẽ tìm thấy là cái đây là cột khóa. Ví dụ như ở đây tôi sẽ đổi lại công thức này là chúng ta tìm đây là, ví dụ như đây là chúng ta 10 đi, thì chúng ta cho vang là 10, nó sẽ đổi lại môn vang đây là 10. Chúng ta chú ý khi chúng ta điều chỉnh lại cái số điểm là sẽ tìm lại cái công thức và nó tìm lại cái tiêu đề. Thì đó là chúng ta thấy. Nhưng mà ở đây tôi muốn giới thiệu thêm các bạn là khi chúng ta làm những dòng trống này nó vẫn trả về kết quả. Còn nếu chúng ta muốn động thêm nữa thì chúng ta cần cái trả về đúng thì chúng ta cần phải loại bỏ thêm cái dòng trống ở phía dưới, thì chúng ta thêm hàm filter chúng ta làm cần là C2, chúng ta cần kết quả là C2 đến L thì chúng ta phải loại bỏ đi khi là cái cột B2 đến B nó là khớp rỗng, thì nó không rỗng thì nó trả về thì đúng. Thì như vậy chúng ta đã xem xong là cái hàm filter. Chúng ta thấy chúng ta như vậy chúng ta thấy, và khi chúng ta nhập ở đây nó vẫn không xảy ra kết quả, nó không ảnh hưởng gì. Như vậy chúng ta thấy nó chỉ dò đến cái dòng này thôi. Như vậy là chúng ta thấy nó hơn nhanh rất nhiều. Nếu chúng ta thấy ở đây chúng ta có 1000 dòng thì chúng ta nhập thêm thì nó chỉ lấy tới dòng 43 này thôi, nó không lấy xuống, nó không trả về, cho nên tốc độ tính toán lại nhanh hơn. Ở đây khi đây là chúng ta có điểm số max thì chúng ta cần điểm số min thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì điểm số min thì tôi sẽ copy lại bên này cho chúng ta thấy. Nếu chúng ta khỏi mất công nhập
thì chúng ta sẽ thấy minh. Thì thấy minh ở đây là chúng ta thay chữ mát này bằng minh thôi, chữ mát này bằng minh. Đó, chúng ta thay minh là nó sẽ ra tìm ra điểm số minh của các bạn. Đó. Như vậy minh của nó là môn quốc phòng. Thứ hai bên bạn này là bên tin học, bên quốc phòng. Đó, chúng ta thấy cái những điểm nào nó trả về như vậy. Đây sử tin học là ví dụ đây tin học thì đây sử là nó trả về sử. Thì đó là cái cách để chúng ta tìm các giá trị trong minh mát và trả về tiêu đề cầu của một danh sách. Thì qua video này tôi đã hướng dẫn các bạn cách tìm kiếm một cái giá trị, tìm kiếm tiêu đề cầu dựa trên cái giá trị của từng dòng. Thì cái ưu điểm của công thức này là sau này chúng ta mới sử dụng được, đó là do cái sử dụng cái hàm bay rau này nó mới có trả về kết quả của math theo từng bay rau. Đó cho nên trước đây chúng ta không thể làm được. Thì hy vọng qua cái video này các bạn sẽ nắm bắt thêm nhiều điều về cái hàm math và bay rau. Thì nếu các bạn có những gì thắc mắc, các bạn có thể để dưới bình luận comment để tôi có thể giải đáp hoặc là làm các video theo các yêu cầu của các bạn. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể, nếu thấy hay, các bạn có thể like, subscribe và chia sẻ mọi người cùng tìm hiểu. Để tải file về tham khảo, các bạn có thể vào sheet like file này, chúng ta sẽ quét cái mã QR code này và chúng ta sẽ like file. Thì một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn. Xin cảm ơn.